Sự nghiệp vĩ đại của Pele, vua bóng đá vừa qua đời sở hữu sự nghiệp mà nhiều huyền thoại cùng thời như Puskás, Beckenbauer, Bobby Charlton đều thán phục. Cố huấn luyện viên Rê Brito phát hiện ra Pele trái từ các giải bóng đá đường phố. Năm 1956, ông đưa Pele đến câu lạc bộ Santos với lời giới thiệu sau đó trở thành hiện thực, cậu bé này sẽ là cầu thủ hay nhất thế giới. Pele ghi bàn ngay trong trận ra mắt Santos thắng Corinthians 7-1 ngày 7 tháng 9 năm 1956. Trong mùa đầu tiên khoác áo Santos, khi mới 16 tuổi, thần đồng thành phố Tres Coreçu giành danh hiệu vua phá lưới. 10 tháng sau khi ký hợp đồng chuyên nghiệp, Pele có tên trong danh sách tuyển Brazil. Thế giới bắt đầu biết đến Pele từ World Cup 1958 tại Thụy Điển. Ở tuổi 17, ông lập 3 kỷ lục: cầu thủ trẻ nhất dự World Cup, cầu thủ trẻ nhất lập hat-trick tại World Cup và cầu thủ trẻ nhất chơi trận chung kết. Ông ghi 6 bàn tại World Cup 1958, gồm 1 bàn vào lưới xứ Wales ở tứ kết, 3 bàn vào lưới Pháp ở bán kết và 2 bàn vào lưới Thụy Điển ở chung kết. Một trong 2 bàn của Pele vào lưới Thụy Điển là một trong những bàn đẹp nhất lịch sử các trận chung kết, tông bóng qua đầu một cầu thủ đối phương, rồi volley vào góc xa. Sau trận đấu, cầu thủ Thụy Điển, Sigva Palling thừa nhận khi Pele ghi bàn, thành thật mà nói tôi cảm thấy muốn vỗ tay. Biệt danh vua bóng đá của Pele cũng ra đời từ World Cup 1958. Pele và cúp Jules Rimet, phiên bản đầu tiên của World Cup. Ông là cầu thủ duy nhất 3 lần giành giải vào các năm 1958, 1962 và 1970. Pele cũng giúp Brazil giành vĩnh viễn cúp Jules Rimet khi là đội đầu tiên 3 lần vô địch. Từ năm 1974, World Cup dùng phiên bản cúp vàng FIFA như hiện nay và bỏ luật đội 3 lần vô địch giành cúp vĩnh viễn. Một pha volley ghi bàn của Pele vào năm 1965, ở thời đỉnh cao 1956 đến 1974, Pele chỉ chơi cho câu lạc bộ Santos. Các câu lạc bộ giàu có của châu Âu như Real Madrid, Juventus, Inter Milan hay Man United từng muốn mua nhưng bất thành. Năm 1958, Santos phải hủy thỏa thuận bán Pele cho câu lạc bộ Italy Inter Milan vì cổ động viên biểu tình phản đối. Đến năm 1961, chính phủ Brazil dưới thời Tổng thống Jânio Quadros tuyên bố Pele là báu vật quốc gia để ngăn ông rời đất nước. Bên cạnh 3 World Cup với tuyển Brazil, Pele còn giành 6 chức vô địch Brazil, 2 Copa Libertadores danh hiệu cấp câu lạc bộ danh giá nhất ở Nam Mỹ và 2 cúp liên lục địa với Santos. Trong 2 lần tranh cúp liên lục địa với các đối thủ đến từ châu Âu, Pele ghi được 7 bàn. 643 bàn của Pele ghi cho Santos tại các giải đấu chính thức là kỷ lục lập công của một cầu thủ cho một câu lạc bộ, đến khi bị Lionel Messi của Barca phá vào tháng 12 năm 2020. Ông cũng độc chiếm kỷ lục ghi 77 bàn cho tuyển Brazil, cho đến khi bị Neymar đuổi kịp ở World Cup 2022. Ảnh hưởng của Pele lan tỏa khắp thế giới, dù không chơi tại châu Âu. Năm 1969, 2 phe liên quan trong cuộc nội chiến Nigeria đồng ý ngừng bắn trong 48 giờ để xem Pele chơi trận giao hữu tại thành phố Lagos. Trong trận này, Pele ghi bàn và Santos hòa đội chủ nhà Lagos Stationery Stores FC 2-2. Cuộc nội chiến sau đó kết thúc trong vòng 1 năm. Năm 1975, một tuần trước cuộc nội chiến Liban, Pele chơi trận giao hữu cho câu lạc bộ Liban, Nejime trước đội các ngôi sao giải vô địch Liban. Vào ngày diễn ra trận đấu, khoảng 40.000 khán giả có mặt tại sân vận động từ sáng sớm để theo dõi. Trong trận này, ông ghi được 2 bàn. Trong 14 trận tại 4 kỳ World Cup, Pele ghi tổng cộng 12 bàn. Thành tích của ông xếp sau 16 bàn của Miroslav Klose, 15 bàn của Ronaldo Nazario, 14 bàn của Gerd Müller, 13 bàn của Just Fontaine và Messi. Tuy nhiên, ở World Cup 1962 và 1966, Pele đều dính chấn thương ở vòng bảng và chỉ chơi tổng cộng 4 trận. Trong trận thua Bồ Đào Nha ở cuối vòng bảng World Cup 1966, ông vào sân khi chưa hết chấn thương. Việc hậu vệ Bồ Đào Nha, Jose Moraes phạm lỗi với Pele mà không bị truất quyền thi đấu được xem là một trong những quyết định tệ nhất lịch sử World Cup. Pele phải tập tễnh trên sân trong khoảng thời gian còn lại của trận đấu, do khi đó chưa được phép thay người. Sau trận đấu, Pele thể không bao giờ chơi tại World Cup nữa, nhưng sau đó rút lại. World Cup 1970 là giải đấu lớn cuối cùng của Pele. Trong 6 lần vào sân, ông tỏa sáng với 4 bàn và 5 đường chuyền dọn cỗ.
Trong trận chung kết thắng Italy 4-1, ông góp bàn mở tỷ số và 2 đường chuyền dọn cũ cho Jairzinho và Carlos Alberto. Bàn ấn định tỷ số của Carlos Alberto được xem là bàn đẹp nhất mọi thời đại của tuyển Brazil. Burnick, người được giao nhiệm vụ kèm Pele trong trận chung kết, thừa nhận: "Tôi đã tự nói với mình trước trận đấu rằng Pele cũng chỉ là da bọc xương như bao người." Hầu hết các huyền thoại cùng thời đều chấp nhận Pele ở một đẳng cấp khác. Ngôi sao Hà Lan từng 3 lần giành quả bóng vàng, Johan Cruyff nói Pele là cầu thủ bóng đá duy nhất vượt qua ranh giới của logic. Frank Beckenbauer, đội trưởng vô địch World Cup 1974 của Tây Đức, Pele là cầu thủ vĩ đại nhất mọi thời đại. Ông ấy chỉ vì trong suốt 20 năm, không ai có thể so sánh với ông ấy. Huyền thoại quá cố của Real Madrid và tuyển Hungary, Ferenc Puskás thì từ chối xếp Pele vào danh sách các cầu thủ vĩ đại nhất lịch sử bóng đá vì ông ấy ở trên mức đó. Just Fontaine, vua phá lưới World Cup 1958 với 13 bàn và là cầu thủ lập công nhiều nhất tại một vòng chung kết World Cup tự nhận nên treo giày khi xem Pele thi đấu. Bobby Moore bên phải trong ảnh, trung vệ đội trưởng tuyển Anh vô địch World Cup 1966 gọi Pele là người khổng lồ trên sân cỏ dù chỉ cao 1,75m. Bobby Charlton, cựu tiền đạo của Man United và tuyển Anh vô địch World Cup 1966, thừa nhận: "Đôi khi tôi cảm thấy như thể bóng đá được phát minh ra cho cầu thủ kỳ diệu này." Cựu hậu vệ Paddy Crerand của Man United trả lời khi được hỏi đánh vần chữ Pele như thế nào: "Dễ thôi, God, Chúa." Pele rời Santos để đến Mỹ chơi cho câu lạc bộ New York Cosmos vào năm 1975. Vụ chuyển nhượng của ông mở ra cánh cửa cho các ngôi sao khác đến Mỹ như Giorgio Chinaglia, Frank Beckenbauer, Carlos Alberto, Johan Cruyff, Eusebio, Bobby Moore, George Best hay Gordon Banks. Ở mùa cuối cùng, Pele giúp Cosmos vô địch Mỹ. Ngày 1 tháng 10 năm 1977, Pele giải nghệ trong trận giao hữu giữa Cosmos và Santos. Trận đấu được phát sóng tại Mỹ và nhiều nơi trên thế giới. Trong trận này, Cosmos thắng 2-1 và Pele ghi bàn cuối cùng trong sự nghiệp bằng cú sút phạt từ 25m.